Tôi nghi ngờ mình là NPC trong một cuốn tiểu thuyết kinh dị, bởi vì mỗi tối lúc 8 giờ, ông chủ tiệm gà rán luôn nói một câu hướng về phía cửa. Chào mừng quý khách. Dù có ai bước vào hay không, tôi từng hỏi ông chủ, sao chủ cứ cúi chào vào khoảng không thế? Ông chủ có vẻ bối rối một chút, rồi nhanh chóng trở lại bình thường, vẫn 2 đùi gà và một cốc câu lơ như mọi khi chứ. Hình như ông ấy hoàn toàn không nghe thấy câu hỏi của tôi. Tôi muốn gọi một cái bánh mì kẹp thịt, nhưng lại phát hiện mình không thể thốt ra lời đó. Cuối cùng, tôi vẫn cầm 2 đùi gà và một cốc câu lơ. Trở về chỗ ngồi, từ hôm đó, tôi bắt đầu nhận ra ngày càng nhiều điểm bất hợp lý. Chẳng hạn như thầy giáo lặp đi lặp lại những kiến thức giống nhau hàng ngày. Mỗi tiết học thứ 2, luôn có một cô gái tóc đuôi ngựa xanh bị phạt ra khỏi lớp. Và mỗi buổi chiều lúc 6 giờ rưỡi, luôn có một chiếc taxi màu đỏ dừng trước cổng trường. Lúc này tôi mới nhận ra, mình đang sống trong một thế giới đứng yên. Tôi hiểu được ý nghĩa của thế giới này. Cho đến khi có vài học sinh chuyển trường đến, bên cạnh tôi có vài chỗ trống. Vài học sinh chuyển trường tự nhiên bỏ lỡ thế giới này. Không biết họ sẽ gặp phải quái vật gì đây. Tôi giật mình nghĩ, thế giới này tuy đứng yên, nhưng cũng chưa từng xuất hiện quái vật nào cả. Cậu chàng lông mày đất còn cười, đây chỉ là một sự kiện hoang dã thôi mà. Chị cũng chẳng lẽ sợ rồi sao? Cô gái tóc đỏ nổi giận. Cậu đừng coi thường người khác. Hy vọng khi cậu bị quái vật đuổi chém, đừng hét lên cầu cứu tôi. Cậu đeo kính đột nhiên lên tiếng, suýt. Các cậu không sợ hắn nghe thấy sao? Cô gái tóc đỏ tỏ ra không quan tâm, chỉ là một NPC bình thường thôi. Không thể nghe được cuộc trò chuyện nội bộ của ba chúng ta đâu. Nhưng chúng ta vẫn nên cẩn thận. Nghe nói đại ca hạng nhất bảng xếp hạng cũng đã thiệt mạng trong thế giới này. Lúc này, tôi đang ngồi ngay bên cạnh họ, trong lòng dậy sóng. Ý họ là gì? Trước họ cũng đã có rất nhiều người đến đây sao? Và tôi thực sự là NPC sao? Ngay cả thầy giáo cũng phớt lờ hành 66 phạm kỷ luật của họ. Đột nhiên, thầy giáo chỉ vào cô gái tóc xanh, em lại ngủ gật nữa rồi. Đứng dậy ngay cho tôi. Tiết học thứ 2 bắt đầu rồi. Lạc Tiểu Hoa nhanh chóng tỉnh dậy. Lạc Tiểu Hoa nhanh chóng giật mình tỉnh dậy. Thầy Lưu, em không ngủ mà. Ngủ rồi còn chối. Đứng dậy ra ngoài phạt đứng ngay. Lúc này, cậu tóc đỏ bên cạnh tôi liền giơ lá cờ chiến lên. Thầy chỉ phạm lỗi nhất thời. Không nên lấy đó làm lý do để phạt học sinh. Thầy giáo tức đến run cả người. Học sinh mới đến, cậu cũng ra ngoài cho tôi. Cậu với nó thân nhau phải không? Hai đứa ra ngoài nói chuyện đi. Nhưng cậu tóc đỏ lại nở một nụ cười đầy ẩn ý. Tôi nhìn theo ánh mắt của cậu ấy, phát hiện thầy Lưu đột nhiên chảy 2 hàng lệ máu và thề ra cái lưỡi dài ngoằng. Tôi sợ đến mức cứng cả người. May mắn là thầy Lưu nhanh chóng trở lại bình thường. Còn cậu tóc đỏ thì ôm lấy Lạc Tiểu Hoa, liếc mắt khiêu khích về phía thầy Lưu. Cậu lông mày đất thấy vậy cười lạnh. Chị Cung vẫn kiêu ngạo như mọi khi nhỉ? Thật mong chờ cảnh chị bị quái vật hành hạ tơi bời. Ít nói lại đi. Dù sao chúng ta cũng là đồng đội mà. Đừng giả vờ nữa, cậu ấy luôn đứng hạng nhất. Cậu chẳng muốn tranh giành à? Cậu đeo kính không nói gì thêm. Đoạn Mỹ cũng im lặng không nói gì nữa. Buổi tối lúc 8 giờ, tôi ngồi trong tiệm gà rán, nhìn ông chủ lặp lại câu chào mừng quý khách từ ngày hôm qua. Nhưng lần này, ông chủ đã đợi được khách của mình. Ồ, có 3 vị khách mới. Muốn gọi món gì đây? Tôi cố gắng giảm sự tồn tại của mình, không để họ phát hiện ra. Nào ngờ cậu tóc đỏ lại chỉ vào tôi. Cho tôi cậu ấy. Ông chủ mỉm cười và nhường chỗ. Chúc các người may mắn. Rất nhanh, tôi bị cậu tóc đỏ và cậu lông mày đứt kéo về trường. Tôi liên tục vùng vẫy. Thả tôi ra. Bạn cùng bàn tốt thì phải cùng chịu khổ chứ, đúng không? Tôi bị họ đặt lên phía trước. Đi chậm còn bị đẩy mạnh. Đến trước cầu thang, cậu tóc đỏ ra lệnh. Cậu lên xem thử đi. Lúc này, trên tầng giường như có thứ gì đó bị kéo lê, phát ra âm thanh chói tai. Tôi sợ đến mất hồn. Trên đó là gì vậy? Cậu lông mày đứt gầm lên. Lùi cái gì? Nhanh lên, đi lên. Tôi chỉ có thể run rẩy bước lên cầu thang. Đột nhiên, tôi cảm nhận được một ánh mắt đầy ác ý đang nhìn chằm chằm vào mình. Chỉ thấy một cây chổi lau nhà màu xanh dựng trên cầu thang. Ban ngày bị phạt đứng. Câu chuyện chưa kể hết. Giờ tối lại đến tìm tôi để tâm sự à? Cậu tóc đỏ thấy vậy cười lớn. Đúng vậy, các này. Thời gian ngắn như thế, ta còn chưa kịp trò chuyện với cậu tử tế mà. Sau đó, cây chổi xanh bất ngờ thực sự hiện ra hình dáng của một con người. Vậy thì các người lên đây đi chứ. Thầy giáo vẫn đang đợi ở trong lớp mà. Nhưng mấy người kia không nhúc nhích. Cây chổi cũng chỉ đứng yên ở đầu cầu thang. Chẳng lẽ nó không thể xuống dưới?
Mà chỉ có thể đợi chúng ta bước lên sao? Lúc này, Đoạn Mỹ châm biếm. Chị Cung không phải luôn thích đi đầu hay sao? Dẫn đường cho chúng tôi đi chứ. Nhưng cậu tóc đỏ lại nhìn về phía tôi. Chúng ta đâu cần, đã có sẵn bia đỡ đạn rồi mà. Ngay giây tiếp theo, cậu tóc đỏ túm lấy tôi và đẩy lên trước. Tôi bị đẩy thẳng tới phía trước. Và cây chổi xanh vừa vặn đỡ lấy tôi. Tôi sợ hãi hét lên không ngừng. Cây chổi xanh vội vàng hét lên, dừng lại. Im nào, bạn ồn ào quá, bạn định bám trên người tôi bao lâu nữa đây? Lúc này tôi mới bỏ xuống khỏi cây chổi xanh. Cây chổi xanh lại nhìn về phía Hạ Hoàng. Còn ba người các bạn thì sao? Nhanh lên, lên đây đi chứ. Nếu thầy phát hiện các bạn trốn học thì thảm lắm đấy. Ba học sinh chuyển trường gọi tôi, bảo rằng không sao đâu. Họ cũng bước lên tầng 2. Lúc này, cây chổi xanh dẫn đường phía trước. Chị Cung thật là dũng cảm. Dám chống đối thầy Lưu cơ đấy. Nhưng chẳng hề có động tĩnh gì. Hắn ta sao lại không có hành động gì cả? Trông có vẻ khá thân thiện. Đừng mất cảnh giác. Họ càng bình thường thì càng bất thường. Đột nhiên, thầy Lưu thè lưỡi xuất hiện. Lạc Tiểu Hoa, ta thấy người ngừa ra rồi đúng không? Dám mắng thầy sau lưng. Rồi nhìn về phía chúng tôi, cả ba đứa vô cớ bỏ tiết. Ghi một lần kỷ luật, nhanh, vào lớp nghe giảng ngay. Cậu tóc đỏ lập tức phản ứng. Sao lại là ba chúng tôi? Còn hắn thì sao? Thầy Lưu nghe vậy cười lạnh. Hắn là người ta sai đi tìm các ngươi. Tự mình xáo phạm kỷ luật, còn muốn kéo người khác xuống nước à? Cậu tóc đỏ còn muốn nói gì đó, nhưng bị cậu đeo kính bịt miệng lại. Ít nói lại đi, đừng kích động hắn. Lúc này, thầy Lưu lại chảy lệ máu. Đã đến bờ vực đen hóa. Đúng lúc quan trọng. Thầy ơi, chúng em vào lớp học ngay đây. Miễn làm chậm trễ thời gian của mọi người. Thầy Lưu đột nhiên im lặng. Tan học đến văn phòng của ta một chuyến. Thế nhưng khi bước vào lớp, tôi suýt chút nữa đã hét lên. Những người bạn cùng lớp trước mắt đều có khuôn mặt tái nhợt. Nghe thấy chúng tôi bước vào, tất cả đồng loạt quay lại nhìn. Cậu tóc đỏ đến phía tây. Một phòng đầy quái vật, phải làm sao đây? Đoạn Mỹ sắc mặt cứng đờ, nhưng vẫn không quên mỉa mai. Chị Cung đâu phải tay mơ mới vào. Trong tay chắc chắn có không ít đạo cụ chứ. Bảo vệ mạng sống chắc chắn là làm được mà. Thôi, đừng cãi nữa, hãy nghĩ cách đối phó với quái vật đi. Đạo cụ mà họ nói là gì vậy? Sao lại có cảm giác như trang bị bảo vệ mạng trong game ấy nhỉ? Nhưng tôi chưa kịp suy nghĩ sâu thêm, thì nghe thầy Lưu nói, vừa hay trên bảng đen có 3 bài toán. 3 người vừa mới đến, lên giải thử xem. Đoạn Mỹ lập tức hòa đá. Toán cấp 3 này chúng ta sớm quên sạch rồi mà. Thầy Lưu chất vấn họ. Các em không biết làm à? Vẻ mặt đó, cứ như thể muốn lao lên xé xác họ ra vậy. Cậu đeo kính vội vàng cầm phấn lên. Nhanh viết đi, đây là thử thách mà quái vật đưa ra. Nếu không vượt qua được, thì sẽ tạo cơ hội cho nó bùng nổ đấy. Nhìn 3 người trên bục giảng bắt đầu giải bài, tôi cũng không khỏi cảm thấy sợ hãi. Đột nhiên có thứ gì đó chạm vào cổ tôi. Tôi định ngoảnh đầu lại, nhưng bị thầy Lưu giữ chặt không cho động đậy. Cậu nhớ kỹ cho ta, khi ở trong bóng tối và cảm nhận có thứ gì đó tiến sát, đừng bao giờ quay đầu lại, phải chạy thẳng về phía trước. Không hiểu vì sao, tôi đột nhiên bình tĩnh lại. Thấy tôi gật đầu, thầy Lưu cũng đứng dậy nhìn lên bục giảng. Xem ra các em thật sự chẳng biết gì cả. Với trình độ này còn dám bỏ tiết. Thật đúng là gan to bằng trời rồi. Nhưng cậu tóc đỏ vẫn cố tỏ ra bình tĩnh. Ông là thầy giáo, dạy dỗ chúng em là trách nhiệm của ông. Cậu lông mày đứt cũng phụ họa theo. Đúng vậy, ông không thể vì chúng em không biết làm bài này mà muốn trừng phạt chúng em được. Thầy Lưu nghe xong liền cười. Được thôi, vậy để ta dạy các em vậy. Lúc này, tiếng chuông tan học vang lên. 3 người thở phào nhẹ nhõm. Nhưng thầy Lưu lại nói, các em tới văn phòng của ta. Còn cậu, không cần đi. Trong văn phòng, thầy Lưu vẻ mặt thất vọng, giận dữ. Ta thật uổng công dạy các em rồi. Cứ thế này thì, kỳ thi đại học của các em sẽ ra sao đây? 3 học sinh chuyển trường chỉ dám tức giận trong lòng, không dám chỉ nói có thể liên tục gật đầu. Thầy Lưu ném qua một tờ đề thi. Tự làm đi. Nói xong, ông lại nhìn về phía tôi. Không thân, hôm nay cậu bắt gặp họ ở đâu? Bên trong tiệm gà rán ở cổng trường. Thầy Lưu gật đầu. Ta đi về lớp trước đây. Không thân, cậu ở lại trông chừng 3 người họ làm bài. Tôi còn phải nói gì nữa không? Thầy Lưu đã biến mất như một cơn gió. Cậu tóc đỏ lập tức thả lỏng. Lão quái vật cuối cùng cũng đi rồi. Vừa nãy không biết bị làm sao nữa. Cậu đeo kính bình tĩnh phân tích. Trong thế giới truyền thuyết quái dị của trường học, quái vật cũng phải tuân theo quy tắc. Giống như sau khi giờ học bắt đầu, thầy Lưu buộc phải có mặt trong lớp vậy.
Cho nên trong thời gian ngắn ông ta chắc chắn sẽ không trở lại. Dù sao đi nữa, chúng ta chỉ cần sống sót qua 3 ngày là hoàn thành nhiệm vụ rồi. Nhưng chị Hồng vẫn chưa yên tâm. Nhiệm vụ này còn dễ hơn những lần trước. Vậy những người khác đã biến mất như thế nào? Lời vừa dứt, thầy Lưu đột nhiên xuất hiện trở lại.